Lão phu đây hiểu được tâm trạng hiện giờ của ân trại chủ, cũng đã nắm được kết quả của trận chiến vừa rồi, nhưng thế sự phức tạp không phải ta cứ muốn là được, vì vậy mọi người hãy bình tĩnh để đối mặt với sự thật. Nhắc lại trận phạt đường, ai nấy đều thương tâm buồn thảm cúi đầu nhìn hết xuống đất. Thấy mọi người không còn ai lèm bèm, Gia Cát tiên sinh lúc này mới lên tiếng, giờ đây ta có 2 tin quan trọng, một tốt một xấu. Ta sẽ nói tin tốt trước. Hoạch sứ bộ thông báo tứ địa danh bổ được phục hồi chức vụ. Tứ đại danh bổ được phục chức khiến thiết thủ vừa mừng vừa lo. Họ Hoài mơ hồ không biết đây có phải là tin tốt thật hay không, nên trên mặt họ thay vì vui mừng hân hoan lại là sự đờ đẫn thẫn thờ. Xin cho hỏi còn tin gì nữa? Tin xấu đó có xấu xí hơn việc Thanh Thiên trại vừa mới bị tiêu hủy không? Một linh cảm xấu ập đến khiến mọi người đều cảm thấy vô cùng bất an. Có xấu lắm. Võ Lâm tứ đại gia được thiết lập từ hơn 3 đời gần 100 năm tuổi nay cũng đã bị xóa trong sổ sách. Cái gì? Nhưng đáng hận ở chỗ là người tiêu hủy tứ đại nhất gia lại cùng là một người, tên của hắn là Đường Thập Ngũ. Tứ đại gia giờ đây chỉ còn là dĩ vãng, tất cả đều đã bị đổi thành xào huyệt của Đường môn, còn Hám Thiên Bảo lúc này đã được hoán đổi công năng thành Đường môn tổng đàn. Người nói sao cơ? Cùng lúc với không khí ở phủ Gia Cát, môn chủ của Đường môn là Đường Thập Ngũ cũng đang tiếp nhận một tin tốt và một tin xấu. Thương thế của môn chủ hiện nay rất là nặng đó, ngài không được vận khí, nếu không hậu quả sẽ rất khó lường. Người dâu dài đang nói đó là kinh sư đệ nhất thánh thủ Diệp Bất Vân. Tin tốt là thương thế của Đường Thập Ngũ tuy nặng nhưng chỉ cần nghỉ dưỡng nhiều là sẽ hồi phục hoàn toàn. Còn tin xấu là nếu môn chủ không muốn kinh mạch bị đứt trở thành phế nhân thì nội trong 3 tháng tới không được đề khí vận kình. Cái gì cơ? 3 tháng cơ á? Trong thời gian này chẳng có nhẽ bổn tọa phải ngồi yên cho người ta mặc sức chém giết mình à? Đường Thập Ngũ ư? Vẫn lại là y sao? Nghe đến cái tên Đường Thập Ngũ, 5 người trong phòng họp không ai còn có thể ngồi yên trên ghế. Họ đều đồng loạt nhất thời đứng dậy, vì nỗi ám ảnh của cái tên này có lẽ suốt cả cuộc đời họ cũng không thể nào quên được. Tôi phải lập tức tới Từng Bào để tìm cho ra tên Đường Thập Ngũ đó. Tôi phải quyết sinh tử với hắn một phen. Ân Thừa Phong huynh hãy bình tĩnh lại đi, chúng ta không được phép nóng vội. Tất cả các gia tộc đều đã bị hắn hại, việc này chắc chắn sẽ không dừng lại. Không đơn giản là mất đi quyền kiểm soát mà có lẽ hàng trăm người bên trong các trấn cũng đã bị bọn giặc Đường môn giết hại rồi. Hắn đã nhấn chìm người thân bạn hữu của tôi vào trong biển máu, trừ khi tôi chết thì đừng hòng có ai ngăn cản được tôi tìm hắn tính sổ. Ân Thừa Phong tính tình nhiệt huyết nên nóng nảy như lửa. Anh ta lúc này máu nóng sôi trào, phẫn uất cực độ, không còn kiềm chế được bản thân. Ngay lúc anh ta vùng tay của Chu Bá Vũ ra để tiếp tục diễn sâu thì một thanh băng kiếm sắc lẹm đã kề sát yết hầu của anh ta. Chỉ cần anh ta tiếp tục sốc này thì lưỡi kiếm băng kiếm này sẽ cắt đứt alo của anh ta. Phải làm thế này với một bằng hữu như huynh ta đây cũng đau lắm. Huynh mất nhà mất đi người thân thì tôi đây cũng như vậy, nhưng dù đau đớn đến đâu, phẫn uất đến đâu thì chúng ta cũng phải bình tĩnh. Nếu như huynh đi để chết ổm mạng thì khi xuống dưới suối vàng huynh còn mặt mũi nào mà gặp lại những người bằng hữu đó không? Tôi cũng đã từng suy sụp tinh thần nhưng tôi đã hiểu ra và trở lại. Tôi mong rằng huynh cũng có thể làm được điều ấy giống tôi. Quả thật Chu Bá Vũ lúc này cũng đang rất đau đớn và lo lắng, vì anh ta không những có bằng hữu mà còn có cả người vợ thuộc top tứ đại mỹ nhân. Cô ta chính là Phượng Hân, như lúc này không biết nàng ta sống chết thế nào. Tĩnh tâm trở lại, Ân Thừa Phong lúc này đã nhận ra những lời mà Chu Bá Vũ vừa nói quả là rất đúng. Trong căn phòng này không chỉ có anh ta mất đi cơ nghiệp, bằng hữu, người thân. Lúc này trong lòng tôi cũng như đang có dầu sôi, nhưng tôi biết rằng bây giờ không phải là lúc bốc đồng lao đi để trả thù. Tôi cần phải dàn lại những cơn sóng lòng để tìm ra phương án tốt nhất. Thừa Phong, nếu tôi có thể làm được điều đó thì huynh tại sao lại không thể chứ? Tôi hiểu rồi. Ân Thừa Phong gục đầu xuống buồn bã, nhưng anh ta lúc này đã thấu hiểu cuộc chiến với Đường môn bây giờ đã không đơn thuần chỉ là chuyện ân oán giang hồ. Ân Thừa Phong và Chu Bá Vũ là 2 người bạn đồng niên cùng nhau lớn lên từ tuổi nhỏ, tình cảm như thủ túc. Không những vậy, họ còn cùng nhau trải qua những trận chiến thực tử nhất sinh. Nhưng số phận trớ trêu, khi họ trở thành những người đứng đầu gia tộc thì hạo kiếp lại kéo đến ập lên đầu bọn họ. Sự tang thương bao trùm cả căn phòng khiến những người còn lại cũng đồng cảm với sự đau thương mất mát của họ. Nhưng những người thanh niên này trong lòng cũng có cảm giác bối rối, suy nghĩ lan man. Vì với những chuyện kinh thiên động phách như thế này thì Gia Cát tiên sinh thường không bao giờ chịu ngồi yên để kẻ khác làm càn. Ông ta là người đứng đầu cấm vệ quân, mật thám và tai mắt rất nhiều. Chỉ cần có biến là ông ta có thể huy động những vệ binh tinh anh nhất để ngăn chặn kịp thời. Nhưng sự thế lúc này ông ta lại không phải như vậy. Rốt cuộc là vì lý do gì mà Gia Cát tiên sinh lại bình chân như vậy? Để các thanh niên hỉ nộ chán chê, lúc này Gia Cát tiên sinh mới bắt đầu lên tiếng. Sau khi nghe 2 mẩu tin này, tôi biết trong lòng mỗi người đều có vô số câu hỏi. Toàn bộ những chuyện này thực ra rất dài dòng, khó mà kể hết, nhưng suy cho cùng thì mấu chốt của nó đều nằm ở một người đàn ông và một người phụ nữ.
Người đàn ông trong câu chuyện này chính là thừa tướng đương triều Sái Kinh, còn người phụ nữ nắm trong tay rất nhiều quyền lực nấp trong bóng tối khiến mọi người mất cảnh giác, có tên là Đường Băng Băng, cô ta là người đứng đầu Tuyết Xưởng của Đường môn. Rời khỏi Ba Tục và tranh giành quyền bá chủ ở Trung Nguyên là tham vọng và việc lớn thứ hai mà Đường Thập Ngũ muốn làm. Đối với sự kiện lớn này, Đường Thập Ngũ và môn hạ đã lên kế hoạch trong nhiều năm và sẵn sàng hành động. Cho đến cách đây vài tháng thì cơ hội này cũng đã đến, đó chính là lúc chiến dịch phạt Đường được phát động. Khi mà những hào kiệt Trung Nguyên kiệt xuất nhất tiến hành cuộc viễn chinh đến Ba Tục thì cũng là lúc những cánh quân tinh nhuệ nhất của Đường môn len qua những con đường gai góc khó khăn nhất tiến vào Trung Nguyên. Trong đó kẻ cầm đầu chính là người được Đường Thập Ngũ tin tưởng giao phó trọng trách, có tên Đường Băng Băng. Có thể nói Đường Băng Băng là người tài giỏi nhất trong đám thủ hạ của Đường Thập Ngũ. Các nhóm nhỏ của Đường môn sau khi lẻn vào Trung Nguyên thì chia nhau ra theo các mũi tấn công và hành động. Tranh thủ thời cơ ngàn năm có một khi võ lâm Trung Nguyên không còn người dẫn dắt, Đường Băng Băng đã cùng lúc đẩy mạnh hai mặt trận, một là ra mặt chiêu dụ một lượng lớn các cao thủ cực kỳ tà ác, không cần biết chính tà, chỉ cần quy phục thì sẽ được hưởng các lợi ích mà họ mong muốn. Mặt khác, Đường Băng Băng dùng số tài sản khổng lồ cùng mỹ nhân và bảo vật để lấy lòng Sái Kinh. Tên bại hoại Sái Kinh dù đã nắm trọng quyền trong tay nhưng bản chất hung ác và tham lam thì không hề giảm sút, vì thế y không thể thoát được sự cám dỗ từ các lễ vật của Đường Băng Băng. Cộng thêm Đường môn lại đang ở thế đối đầu với Thần Hầu Phủ thì y cảm thấy mình đã có thêm đồng minh để áp chế được Gia Cát tiên sinh. Khi đã có Sái Kinh là chỗ dựa vững chắc, Đường Băng Băng thoải mái mặc sức bành trướng thế lực, bà ta nhanh chóng thôn tính hơn chục bang phái nhỏ trong giang hồ. Khi đã tạo dựng được lực lượng đủ mạnh thì Đường Băng Băng lập tức phát động cuộc chiến nhắm vào nhóm tứ đại gia. Thừa tướng Sái Kinh lúc này đã lún sâu vào vũng bùn tội lỗi. Ông ta xúi giục bọn cướp biển gây loạn rồi tiến cử Gia Cát tiên sinh dẫn quân đi dẹp loạn. Hoàng đế của Tống triều lúc này đã chuẩn tấu và phái Gia Cát tiên sinh đi dẹp giặc hải tặc. Gia Cát tiên sinh lúc này không thể kháng chỉ của hoàng đế, mặc dù ông ta có cảm giác khó hiểu về chỉ dụ này nhưng vẫn phải khăn gói quả mướp lên đường. Kế hoạch dụ hổ ra khỏi rừng của Đường Băng Băng lúc này đã thành công mỹ mãn. Cô ta lập tức cho các cánh quân của Đường môn tấn công toàn lực, với khí thế áp đảo và sự bất ngờ không quá khó khăn, chỉ trong vài ngày 4 đại gia tộc đã bị tiêu diệt gọn gàng. Đến khi Gia Cát tiên sinh nhận được tin báo thì mọi chuyện đã rồi. Dù biết Sái Kinh thông gian với Đường môn nhưng ông ta không có bằng chứng rõ ràng nên đành bó tay nhìn thế cục an bài. Thật khó tin là Đường Băng Băng chỉ trong thời gian ngắn lại có thể thông thạo và tạo dựng được một thế lực vững chắc như vậy ngay ở đất Trung Nguyên này. Nếu tôi không nhầm thì đám Kim Chủy Ba, những kẻ luôn bán tin cho chúng ta về tình hình của Đường môn, thực ra lại là thuộc hạ của Đường Băng Băng. Thế Thúc, theo như những lời này của Thế Thúc thì việc chúng ta kéo quân đi phạt Đường lại chính là kế hoạch của tên Đường Thập Ngũ đó sắp đặt sao? Truy Mệnh lúc này cũng đã dần hiểu ra sự thâm hiểm đến đáng sợ của môn chủ Đường môn. Đầu tiên bọn chúng quấy nhiễu vào 3 đại gia tộc, sau đó cố tình dần để lộ danh tính. Chúng cũng dùng những thủ pháp cao nhất ra tay tàn độc khiến chúng ta căm phẫn đến tột độ nhằm dẫn động giang hồ Trung Nguyên phải dẫn người đi trả thù. To be continued.